Ok, thì hello mọi người, chào mừng mọi người quay lại với channel của mình nha. Thì hôm nay mình sẽ quay một vài điểm lưu ý khi mà mọi người mới mua xe về thì mọi người nên gắn và trang bị những gì cho xe của mình. Thì xe mình nó chạy được khoảng hơn năm rồi. Thì mình sẽ quay lại những cái trải nghiệm thực tế sau hơn năm mấy mình sử dụng, thì mình có trang bị vài món thì nó giúp mình cũng khá nhiều. Ok, thì đầu tiên á là tiếng máy bay. Ok, thì đầu tiên á là mọi người mới mua xe về thì mọi người làm cái điều chắc chắn phải làm, đó là dán keo xe. Ok, thì tại sao phải dán keo xe? Tại vì đây là một trong những lý do như mọi người thấy. Mình focus chỗ đây mọi người thấy không? Đây là một cái vết mà mình gửi xe cho một cái mall lớn ở quận 10 á, mà xin giấu tên nha. Đó thì cái vết này nè, một cái vết bông này thôi nè. Đó là người ta làm cho xe mình á. Nếu mà không có cái lớp keo này á thì là nó thành một cái lỗ ăn vô thịt cái dàn áo rồi. Là mọi người phải tốn tiền mua nguyên một cái dàn áo này để thay lại. Đó, tiếp theo là cái vết nè, có vết dưới nè. Đó mọi người thấy không, mình hơi sáng nè, nó chày trước trước găm mèo cào nè. Đó, vết đây là cái này là mình đã dán BBF rồi. Thì mọi người có thể dán cái loại nào cũng được, keo 3 lớp cũng được. BBF thì nó mắc tiền hơn xíu càng tốt. Thì nếu mà mọi người dán BBF á thì giá thị trường tầm khoảng tầm khoảng 1.800.000 trở lên, thường chắc cỡ 2 triệu á, thì dán sẽ full cái dàn áo thì nó sẽ cải thiện được cái việc đó. Và khi mà cái chỗ mình dán á, thì họ sẽ tặng cho mình một cái miếng dán chống chày cái màn hình. Đây, cái này đã dán chống chày này nè. Thì cái màn hình này là mọi người xài một thời gian không bằng một lý do khách quan nào đó thì nó cũng bị chày sức dăm nhẹ. Nhưng mà nếu mà mọi người không dán cái lớp giống như cái điện thoại mình vậy đó, có cái màn hình cảm ứng á, mọi người không dán một cái lớp bảo vệ, một cái gì đó cũng được, dán bảo vệ lên á, thì nó sẽ chày, chắc chắn nó chày. Rồi giữ cái nào nó cũng chày á, thì nó kiểu bụi bặm này kia đó, nhiều khi nó rơi vào xong người vuốt vậy nè, nó chày. Đó là cái đầu tiên tiên quyết, là mọi người phải dán BBF cho mình. Tại vì nó giúp cho cái chuyện mà gọi là bảo vệ cái dàn áo jean của mình. Ví dụ giờ cái tuổi thọ của nó đó tầm khoảng cỡ, nếu mà ai nhiều tiền á thì cỡ năm 2 lần, như mình thì chắc cỡ Tết năm nay mình sắp tới nè, hơn tháng mấy nữa mình sẽ thay để không nó sẽ không có bị chỗ này. Đó, bên đây thêm một chày thêm một cái nữa đây. Đó, cái này là để gửi xe ở trong bãi luôn nè. Đó, người ta không có ý thức á, người ta cứ xe họ quăng vậy thôi, là để chày của mình. Đó, để mình zoom cho mọi người xem. Đó, thấy không, mọi người thấy không, chặn đường nè. Đó, thì cái này là nếu mà không có cái lớp BBF bảo vệ á, là nó ăn một đường vô thịt, là coi như là cái miếng nhựa này là nếu mà mọi người muốn mới là phải thay luôn, mua mới, nó chày rồi. Đấy,
Còn cái tiếp theo là cái này thì mình nghĩ là nó sẽ có mỗi khi mọi người mua xe này là cái đồ cái ba ga chỗ trước cái nắp bình xăng, cái bình xăng ở đây thì cái này là sẽ là để lên trước, nó sẽ ốp lên đây. Thì mấy cái đồ zin mà mọi người dắt hãng ra đó, người ta mấy cái head á, người ta cho mọi người zin luôn á, người ta sẽ cho một cái bằng inox, màu inox đó, màu sáng sáng á. Thì cái đó nó sẽ có một cái cây họ sẽ bắt từ ở đây nè, họ bắt dài xuống vô cái ngóc này đó, từ đây nè, từ cái ba ga này, đây mình cái động cho từ cái ba ga này, bắt dài xuống tới ngóc này đó. Thì khi mà cái đồ zin mà của cái đồ mà của head nó cho mọi người á, thì nó sẽ bị dướng cái cây ở đây, dưới cái chỗ để chân này, là mọi người chạy là nó sẽ bị dướng cái chân, chạy khó chịu lắm, chạy khó chịu thời gian rồi mới thay qua cái này. Cái này thì mình thay là như có trăm mấy, 120 à, nó cũng bằng inox luôn, inox hay là bằng sắt gì đó, mà họ có sơn lại màu đen rồi đó. Thì cái chỗ này là tại vì xe bây giờ mấy xe đời mới vậy nó không có đồ treo bịch, treo bao này, đi chợ này kia đó, thì nó sẽ có hai cái thanh này đó, nó có hai cái thanh ở đây nè, bên đây một cái, bên đây một cái, là mọi người có thể treo ly nước hay là treo bịch hủ tiếu hay gì đó treo lên đây đó. Và đổ xăng thì mọi người dỡ đây lên như cái đồ kia mà hãng tặng đó. Thì cái này á, là lúc mình mua là người ta nói là chỉ chở được khoảng 5 kg đổ lại thôi. Thì cái bát nó bắt vô trong cái chỗ yên này nè, bát nó bắt vô trong yên này nè, có nghĩa là nếu mà nặng quá đó là cái bát này cái bát này sẽ chịu được không nổi, nó sẽ bị gãy. Cái này là coi như cái này nó gãy luôn đó. Nên đây có thêm một ốc nữa, đây có thêm một ốc nữa bắt lên đây đó. Thì ở đây là cái bát đó, là hai chỗ bắt cái này. Rồi mọi người cũng nên trang bị một cái như vậy cũng tiện. Này lại theo ý kiến cá nhân mình là do cái bên hãng họ cho đó, thì nó độ để chân nó bị dướng, cho nên là mình mua lại cái này đó. Thì cái tiếp theo là đây, tiếp theo là cái đồ cái miếng thảm lót chân. Thì mọi người có nhiều người á gắn một cái miếng mà gọi là bằng nhựa luôn đó, bằng như cái ốp dàn áo xe đó, ốp vô đây luôn. Thì khi mà vệ sinh á là không có vệ sinh được, khó. Ở đây thì ví dụ mình vệ sinh mình dở đó, mình dở nào mình xịt đó, dở lên xịt, nó sẽ có hai ngóc cố định đây thôi, hoặc là có bạn dở nắp ra luôn, bạn dở nắp này luôn đó. Này có ngóc nè, các bạn tháo hai ngóc này ra, xong bạn dở lên, các bạn vệ sinh luôn cũng được, các bạn lắp vô rất là dễ. Cái tấm này có 70-80 ngàn à. Mình mua chung chỗ đứa này luôn nè đó, là mua cái tấm này đó, là nên gắn để cho nó đỡ, nhìn cái xe mình nó cứng đó, nhìn xe nó cứng nè, với là nó thẩm mỹ nó đẹp hơn, đỡ hơn là mọi người không gắn, hoặc là mọi người gắn cái miếng nhựa đó nó xấu đấy. Rồi cái tiếp theo mà mọi người này mình nghĩ là tùy luôn nha, tại vì cái này thì thấy cũng có người gắn mà cũng có người không gắn, đó là cái đồ lót chống nè. Cái này thì làm cho xe mình nó cao hơn đó, cao hơn, nó có nguyên một cái khúc nhựa cao rồi nè. Thì khi mà mọi người gắn này vô á, mọi người dựng chống xe dưới nhà á, cái sàn gạch đồ á, nó đỡ bị mẻ, bị ấy. Với lại cái xe mình nó dựng chống nghiêng á, nó cũng cao hơn, là nó đỡ bị nghiêng về cái phía bên phía trống, thì nó đẹp hơn, nó thẩm mỹ hơn. Chỗ này thì nước nó không động được, tại dưới đít nó có mấy cái lỗ rồi, thì nước vô rồi nó sẽ ra hết đó. Là ba món mà mọi người lên nên. Rồi cái tiếp theo là cái ốp đây, mình có lên một cái ốp dắt, cái kẽn sau, với một cái ốp dắt với một cái ốp bô.
Thì làm sao mình lên cái ốp dắt chi? Lên cái ốp dắt á là thứ nhất á là cũng một phần cũng thấy cũng thẩm mỹ cũng đẹp, với lại á là mọi người để ý là mọi người chạy xe qua đường á, mình thấy mấy cái ốp dắt này nè, mình không biết là bên trong bây giờ mình có bị nổ sơn nha, nhưng mà nếu mà mọi người không ốp á, ốp dắt này nè, thì tay mà cái tay mình nè cũng một hồi tay nè, thì ví dụ mình gửi xe đâu người ta cứ hay nắm này nè, dắt xe nắm thì người ta dẫn xe rồi là nước mưa này kia vô á, nó sẽ bị nổ lớp sơn này ra. Cái này sơn tĩnh điện, sơn màu đen thôi thì nó cũng dễ chóc lắm. Dán cái này vô thì nó đỡ một xíu. Này, mua nó có 3 ốc, nó ốp vô như cái ốp điện thoại vậy đó. Rồi tiếp theo vì sao mà mua cái ốp bô này? Tại vì cái xe mình đó là hai cái phía hai bên nó bị bè, cho nên là cái phần này á là nó sẽ bị va chạm với chỗ với những cái xe kế bên rất là nhiều. Này mọi người thấy nè, nó chày nè, đó, nó chày nè, thấy không? Đó, mình mà không gắn cái ốp bô này là cái đó, nó chày nè. Này là mình lấy bút lông đen đó mình tô lại đó, nó chày trắng bóc à. Đó, nó chày dữ lắm. Nếu mà không gắn cái này là xe mình nó chày nè, nó chày nè, thấy không? Gắn thì vô, nó không gắn là nó làm cho chày cái ốp zin á. Ví dụ giờ Tết đi, Tết cái mình thay cái ốp này tầm trăm mấy là mình có một cái ốp bô mới rồi, còn ở trong mà nó không thành vấn đề. Ở trong thì nó vẫn là cái ốp bô zin màu đen của xe thôi, gắn này khá là tiện đấy. Nếu mà bên có thấy mọi người có thường là gắn thêm cái chỗ này, cái ốp inox đây luôn, inox tay dắt đó, rồi inox cái đèn hậu nữa. Inox cái mũi xe, rồi ướp luôn cái này. Thì mình thấy là theo đó ý kiến cá nhân mình thấy nó hơi sến, nó hơi kiểu cải lương á. Vì thứ nhất là nó gắn nó nặng xe lắm. Mình thì mình cũng tính mới đầu tính gắn đây nè, mà mọi người thấy nè, nếu bữa mình không gắn nó chày nè, đó, chày nè, chày dữ lắm. Tại vì cái này nó bị bè, cái xe Airblast mình nó bị bè hai bên ra, cho nên là cái này nó sẽ tiếp xúc với cái xe đậu ở phía bên đây, nên nó bị va chạm, nó chày dữ lắm đó. Thì đó là những cái món mà mình khuyên mọi người là kiểu mới mua xe về thì nên lên. Nhưng mà cái quan trọng nhất là cái dán, mấy cái kia không lên cũng được, nhưng mà cái dán dàn áo, dán keo á, dán keo nào cũng được, 600.000 cũng được, 1 triệu 2 triệu cũng được, vài trăm thì nói chung là phải dán, vì không là cái xe mình nó chày ghê lắm. Và nó làm ví dụ mà mùi dán thì nó làm xe mình nó bóng hơn nè, kiểu cảm giác là mọi người mình qua mình mới rửa xe là cảm giác cái xe nè, kiểu nhìn thấy ngoài nắng á, cái dàn áo nó nổi lên sáng lắm, thấy không? Đó. Thì có nhiều người đó là mua về dọn kiển chẳng hạn, lên đồ để chơi này kia, lên cái tay hắn này các thứ rồi thì mọi người cũng có thể tham khảo thôi. Nhưng mà nếu mà chạy cơ bản đi làm hàng ngày, chỉ làm hàng ngày thôi nha, là không có kiểu kiển cọ này kia đó, thì theo mình thì mấy cái món này là đủ rồi. Nó chưa tới trừ cái dán dàn áo nha, những cái món còn lại là cái này là trăm mấy, cái Oppo cũng trăm mấy, cái này hai này cỡ 500.000 à, 500.000 với cái trống nữa tầm 500.000 thôi, không lên không lên cái gì gọi là quá cao siêu đó. Rồi nếu mà mọi người có ý kiến hay là có góp ý gì về cái việc trang bị lần đầu khi mua xe thì có gì mọi người góp ý phía dưới bình luận nha. Thì có gì mình sẽ xem và rút kinh nghiệm và lưu ý hơn về những cái ý kiến của mọi người.
thì bây giờ clip cũng dài thôi, hẹn mọi người ở cái video sau nha. Ok, bye bye.